mọi người, mình là Quyết. Hôm nay thì sẽ là ngày đầu tiên trong hành trình xuyên Việt của mình. Và điểm đến đầu tiên trong hành trình đó chính là nhà ông Phó Bảng Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Xin mời mọi người. Từ Hà Nội về đây thì di tích mà mình đang thăm ở đây á, thì các em biết đây là làng Sen, là quê nội của Bác Hồ. Thế còn làng Hoàng Trù là quê ngoài, thì cách đây 2 km. Hai làng này thì chung ở xã Kim Liên, huyện Nam Đàn của tỉnh Nghệ An. Di tích thì chỉ cách nhau có 2 km thôi. Và các em thăm ở đây chính là làng Sen. Và chúng ta hiểu rõ là bố Bác Hồ, ông Nguyễn Sinh Sắc thì bố nó sinh ra tại làng Sen này. Nhưng mà 3 tuổi thì mồ côi cha, rồi 4 tuổi là mồ côi cả mẹ. Được cụ Hoàng Đương ở làng Hoàng Trù mới đón về nuôi ăn học. Rồi cụ đã gả con gái là Hoàng Thị Loan cho nên 3 chị em Bác Hồ thì đều được cất tiếng khóc chào đời và lớn lên ở Hoàng Trù quê ngoài. Bác Hồ của chúng ta 5 tuổi thì bố học ở Huế, gia đình lại rơi Nghệ An để vào Huế. Tại Huế thì mẹ Bác Hồ còn sinh thêm một người con nữa, nhưng mà sinh con năm đó thì mẹ Bác ốm nặng và bà Hoàng Thị Loan đã ra đi ở tuổi 33. Các em biết là năm đó Bác Hồ mới có 11 tuổi thì một mình ở Huế phải chịu nỗi đau mất mẹ. Và em bác Khả sữa mẹ thì cũng ra đi khi mới vài tháng tuổi. Cảnh gặt trống nuôi con thì bố bác phải đưa con trở về. Khoa thi hồi Tân Sửu năm 1901 thì bố bác Hồ đi thi và đỗ đại khoa phó bảng. Ngày xưa đỗ đại khoa không ở quê vợ thì gia đình bác từ Hoàng Trù đã về quê nội làng Sen này. Và nhân dân làng Sen vui mừng, lần đầu tiên ở đây mới có một người đỗ đại khoa. Bà con góp công góp của mua được ngôi nhà gỗ lập trên 5 gian này. Rồi về rừng trên mảnh đất công đây là rộng 2.500 m². Cả ngôi nhà lớn và cả mảnh vườn rồng, đây chính là món quà lăng danh cho người học giỏi. Còn ngôi nhà ngang phía dưới là món quà của người anh cùng cha khác mẹ của bố bác là ông Nguyễn Sinh Thuyết mừng cho em. Thì vinh quy bái tổ trở về mảnh đất này là gia đình Bác Hồ chỉ còn có 4 cha con nữa. Việc làm đầu tiên của người chồng trọng ơn nghĩa, ông Phó Bảng mới lập ban thờ này để thờ người vợ hiền của mình. Các em thấy bên cạnh ban thờ có tấm biển mà nhà vua ban khi đỗ đại khoa. Trên tấm biển này có 4 chữ ân tử ninh gia, có nghĩa là ơn nhà vua ban cho gia đình tốt. Ông Phó Bảng nhớ ơn người vợ suốt 18 năm, bà tần tạo giúp chồng ăn học. Nhưng để nghe chồng đỗ đạt được hưởng lộc vua ban thì bà không còn nữa, cho nên đặt món quà nhà vua ban bên bàn thờ của vợ là ông nhớ ơn vợ hiền. Bàn thờ ngày xưa là bộ lập riêng để thờ mẹ bác, nhưng năm tháng qua đi thì người thân trong gia đình bác đều lần lượt qua đời. Bố mất ở Cao Lãnh, Đông Thảo, ta rước về đây để thờ cùng mẹ. Rồi cả chị gái anh trai, cả Bác Hồ thì vì việc nữa không lập gia đình riêng thì bàn thờ mẹ ngày nào đã trở thành nơi thờ chung cho cả gia đình của bác rồi. Còn bộ phạt gian đầu tiên này thì các bạn biết đây chính là nơi gia đình bác tiếp khách. Và trên chính bộ phạt này thì Bác Hồ đã được lắng nghe câu chuyện của các nhà nho đam đào truyền thời cuộc. Tình yêu quê hương đất nước và ý chí giải phóng dân tộc của bác được nhen nhóm từ chính mảnh đất làng Sen này. Còn căn buồng nhỏ gian thứ 3, đây là nơi nghỉ của cô Thanh Chỉ Bác. Thì các bạn hình dung ngày xưa căn buồng của người phụ nữ xứ nghề thì có 2 cửa thải ra vào. Bây giờ lượng khách đông thì ban quản lý mở cái cảnh cửa thứ 3. Còn bố và 2 cầu con ta thì ngày 2 sang cửa con nhớ được phải tâm huyết đi, còn này thì nó kinh đến rồi. Đây ạ. Đây đúng là cái này chỗ cửa nhất nha. Còn bố Bác Hồ là gì ở đây? Cô Nguyễn Sinh Sắc là nghĩa vụ phản bên cửa sổ này. Cô có thói quen mỗi khi đọc sách là thường gối đầu lên bầu cửa sổ là ánh sáng tràn từ ngoài vào. Rồi đọc sách xong lại cất lên giá sách thải nghiền ngay đầu bộ phản. Còn bộ án thư này là nơi ông vẫn dạy các con học chữ. Đêm đêm chỉ bác nấu được chè xanh nhưng bà con thường đến đây uống được nói chuyện. Và chính cách sống thanh bạch giản dị của ông Phó Bảng đã trực tiếp ảnh hưởng đến các con mình. Còn bộ phận đặc biệt trong ngôi nhà thì đây chỉ là nơi nghỉ của Bác Hồ và anh trai mình. Anh và bác hơn nhau 2 tuổi, học chung một lớp và cùng chia sẻ niềm vui nỗi buồn trên bộ phận này. Nhưng ngày gia đình bác không còn ở đây thì bộ phận đã cho một người bà con đó về sử dụng. Và mùa đông họ đốt lửa sưởi ấm đã vô tình ngủ quên, lửa bé nó đang cháy đi một phần của tấm phản. Thì bộ phản này đã ngắn khoảng 10 cm và vết cháy vẫn còn ở tấm ngoài cùng này. 50 năm xa quê bác về, đứng lặng bên bộ phản này bác hỏi phải đặt nặng rồi có phải không? Gia đình bác để này còn có chiếc rương gỗ bên này đựng thóc gạo, chiếc tủ 2 ngăn này đựng đồ dùng sinh hoạt. Còn anh chị em các cháu thấy có chiếc mâm gỗ sơn đen
Thì gia đình bác Hồ chỉ dùng khi nào mà có khách quý tới nhà. Còn thường ngày là gia đình bác dùng cơ một vườn tre để dưới ngôi nhà ngang phía dưới. Mời anh chị em mình ta tiếp tục di chuyển lại nhé. Đây của nơi chị. Đây là làm việc của gia đình bác. Đây là nhà ngang của nhà bếp và là nơi sinh hoạt chung của gia đình bác. Ở đây thì có căn bếp nhỏ này, chiếc chung sành đường nước. Còn đồ đạc nấu ăn là nuôi đất nhiêu đất được cất vào củi tre sát vách này. Ngăn trên thì có bát đi ăn cơm mà thường ngày gia đình bác dùng. Rồi bốn bố con là thường quây quần bên chiếc mươn tre. Hà Nội miền Bắc mình gọi là Mông Trọng, Nghệ An thì gọi là Nguyên, về 4 chiếc kỷ nhỏ. Và ngày về làng sen thì anh chị em biết là mẹ không còn, cho nên chị bác cô Thanh là người quản xuyến mọi việc. Từ Hoàng Tru về đây chị gái bác đã thiếu nữ 17 rồi. Có nhiều chàng trai muốn giảm hỏi về làm vợ, nhưng cô đều từ chối. Chị không lấy chồng mà ở vậy để phụng dưỡng cha và lo cho các em. Bác chúng ta 16 tuổi là bác theo cha hầu Huế, nhưng ông sắp vào làm quan không hợp tác với triều đình mà bảo vệ rất nghèo. Ông bị triều đình cách chức triệt thôi. Ông đi vào các tỉnh phía Nam bốc thuốc dạy học. Năm 1929 đã ông an nghỉ ở Cao Lãnh, Đông Tháp trong tình cảm của đồng bào miền Nam. Bác Hồ của chúng ta thì từ Huế sẽ bác vào Nam. Từ bến cảng Nhà Rồng là bác rơi tổ quốc đi tìm đường cứu nước. Cô Thanh Cầu Khiêm ở làng sen này thì hoạt động yêu nước. Rồi cả chị cả anh bác cũng bị giặc bắt cầm tù, quản thúc đến già mới được trả tự do. Năm 1946 ở quê nhà này, nghe tin em là chủ tịch nước thì chị và anh mừng đến rơi nước mắt. Hơn 40 năm giờ mới nhận được tin em. Cô Thanh nói với bà con dòng tộc, chuyện này tôi đi Hà Nội tìm cụ Hồ Chí Minh để xem là có đúng cầu Thanh nhà tôi không. Năm đó từ làng sen cô Thanh lặng lẽ xuống Ga Vinh mua vé tàu ra Hà Nội để tìm em. Và lần gặp gỡ đầu tiên sau 40 năm xa cách tại nhà giáo sư Đặng Thái Mai, chị em bác được ăn với nhau bữa cơm gặp mặt. Đó cũng chính là bữa cơm cuối cùng. Chỉ trở về thì một tuần lễ sau, anh bác cũng từ làng sen ra Hà Nội để tìm em. Nhưng anh em bác gặp nhau chỉ có hơn 1 giờ đồng hồ, hàn huyên tâm sự. Chia tay em trở về quê nhà thì cô Thanh Cầu Khiêm vẫn cứ sống cuộc đời như những người dân lao động. Bác Hồ của chúng ta bồn bê kháng chiến, chưa một lần người được trở về thăm quê. Ngày 23 tháng 8 năm Canh Dần 1950 thì cậu Nguyễn Sinh Khiêm qua đời, hưởng thọ 62 tuổi. Anh chị em biết là những ngày của chiến dịch biên giới thu đông, Bác Hồ của chúng ta ở núi rừng Việt Bắc, nặng việc nước anh mất, bác không thể về. Nỗi đau anh trai mất chưa nguôi thì 4 năm sau, bác của chúng ta lại nhận tin chị gái qua đời. Cô Thanh chị gái bác là người thân cuối cùng trong gia đình bác ra đi. Nhưng chị cả bác mất vào ngày 25 tháng 4 năm 54, nên những ngày đất nước ta đang sôi động với chiến dịch Điện Biên Phủ, cho nên nặng việc nữa cả anh cả chị bác mất, bác không về được. Xa quê hương hơn nửa thế kỷ, ngày 16 tháng 6 năm 1957 bác về. Anh chị em hình dung là ngày bác trở về thì cảnh cũ còn đây, người thân không còn ai nữa. Bác xúc động nghẹn ngào, đừng lặng trước ban thơ, dâng lễ hương thơm cho bố mẹ, cho anh, cho chị. Rồi bác đi thăm từng kỷ vật, lần hồi từng kỷ niệm thì gặp lại bộ phận nhỏ lặng người với xúc động. Bác hỏi phản ngắn rồi có phải không? Hai ngôi nhà tranh này thì khi anh chị bác hoạt động yêu nước, nhà lớn từng bán để quyên góp cho phong trào. Còn ngôi nhà này thì anh bác đã cho một người bạn nghèo không có nhà ở, người ta mới dùng gian thứ ba đục lỗ làm chuồng nuôi trâu, thì chúng ta chuộc nhà về đến bây giờ. Anh chị em mình thấy là vết tích chuồng trâu vẫn còn nguyên ở 4 cây cột. Ngày mở cổng di tích đón bác về thì các cụ già trong làng nhớ nhầm cổng nhà bác lúc bấy giờ lại được mở đằng sau. Bác nhắc cổng xưa là ở bên này, là lối cổng lúc nãy anh chị em mình vừa đi vào. Bác Hồ còn nhớ rõ là một bên thì có bờ màn hào, bên kia có rãnh râm bụt, trước cổng nhà có cây ổi đào, sân nhà bác là có cây bưởi, đầu hôi nhà có. Hiện tại mình đang có mặt ở bãi biển Cửa Hội, Nghệ An ạ. Nhà con ở đâu? Đây á? Thế bây giờ tối rồi vẫn chưa về cơ à? Mẹ, có mẹ. À mẹ đâu? Mẹ đi lại lúc đấy rồi. À tí mẹ về đón à? Chơi đi ra.